Chồng đi làm xa cả năm không về nhà, nhưng đột nhiên phát hiện vợ lén sinh một đứa con trai. Anh ta tức giận chất vấn vợ tại sao lại như vậy. Người vợ tức giận phản bác rằng đó chỉ là tai nạn. Chẳng phải đã nói là tai nạn sao? Tai nạn? Không thể nào là tai nạn được. Tai nạn là cái gì chứ? Hôm đó, người đàn ông gọi người hòa giải đến giúp. Vài ngày trước, khi anh ta đang bận rộn ở công trường, văn phòng kế hoạch hóa gia đình ở quê gọi điện báo rằng dưới tên anh ta có thêm một đứa con, thúc giục anh ta nhanh chóng về quê hoàn tất thủ tục. Tin tức bất ngờ khiến đầu óc anh ta quay cuồng. Vì điều kiện kinh tế gia đình không khá giả, dịp Tết để kiếm thêm tiền, anh ta thậm chí không mua vé xe về quê. Vậy mà anh ta không về nhà, vợ làm sao có con được? Anh ta lập tức gọi điện chất vấn vợ. Nhưng vợ bảo anh đừng lo, chẳng có chuyện gì đâu, cô ấy chỉ cho mượn chứng minh thư thôi. Rồi sau đó, anh ta không thể liên lạc được với vợ nữa. Bên đó nói rằng có người mượn chứng minh thư của tôi để đăng ký. Vợ anh nói rằng có người mượn chứng minh thư của anh, nhưng thông tin đăng ký đều là của cô ấy. Đúng vậy. Được rồi, có vấn đề gì chúng tôi sẽ thông báo lại. Chuyện này chắc chắn không thể xảy ra. Chắc chắn không có chuyện như vậy. Đứa trẻ chắc chắn là do vợ anh sinh à? Đúng vậy, hãy cho tôi một cái cớ thật nực cười đi. Làm sao có thể chứ? Bây giờ bất kỳ ai cũng không thể mượn chứng minh thư của anh. Mượn chứng minh thư có thể để làm việc khác. Đúng vậy, bình thường. Nhưng chuyện sinh con như thế này, làm sao có thể mượn chứng minh thư được? Hơn nữa, người khác cũng không mượn đâu. Người đàn ông tức giận không biết phải làm sao, nên đã gọi số điện thoại thấy trên tivi, gọi người hòa giải đến giúp. Người hòa giải thấy người đàn ông chồng cũng được, hỏi anh ta bình thường quan hệ với vợ thế nào. Thấy có người khen ngoại hình mình, người đàn ông lúc này lòng đầy tự hào mà nói rằng người theo đuổi chính là vợ anh. Có phải lúc đó cô ấy là người theo đuổi anh không? Đúng. Tại sao cô ấy theo đuổi anh? Cũng chẳng có gì, cơ bản là đi chơi. Hồi đó đi trượt băng, trượt vài lần. Sau đó mọi người bắt đầu cổ vũ, thế là hai chúng tôi đến với nhau. Ban đầu cô ấy hoàn toàn phù hợp với mọi tiêu chuẩn, chọn bạn đời của anh, đúng không? Đúng. Anh sẵn sàng kết hôn với cô ấy. Đúng vậy, cam kết lớn nhất của tôi với cô ấy trước tiên chính là giống như việc cô ấy ở nhà chăm con, thì ít nhất tôi phải đảm bảo chi tiêu trong nhà và các mối quan hệ xã hội. Những thứ này tôi đều phải đảm bảo, từ ăn uống đến chi tiêu trong nhà. Sau khi kết hôn, người đàn ông đi kiếm tiền nuôi gia đình, người vợ làm nội trợ. Thời gian cứ thế trôi qua 7 năm, rồi người đàn ông nhận được cuộc gọi từ văn phòng kế hoạch hóa gia đình. Chỉ 1 năm không về, gia đình đã xảy ra chuyện. Khi người đàn ông đưa người hòa giải về nhà, nhưng vẫn không tìm thấy tung tích người vợ. Bố mẹ vợ nói rằng họ cũng đã lâu không gặp con gái. Sợ mọi người không tin, họ còn cho người hòa giải xem chiếc giường và vali đầy bụi. Nhưng người hòa giải cảm thấy họ đang che giấu điều gì đó. Do không thể tìm được người hòa giải đưa người đàn ông đến bệnh viện kiểm tra thông tin, phát hiện tên cha của đứa trẻ được ghi là Trương Đào. Người đàn ông thấy vậy càng tức giận hơn. Vợ mình ngoại tình và sinh con với người khác, mà còn muốn đăng ký hộ khẩu dưới tên anh ta. Người đàn ông theo địa chỉ trên đó tìm đến. Mẹ của Trương Đào đang phơi quần áo trẻ con ngoài sân. Trong nhà có một chiếc cú trẻ em, chỉ có điều Trương Đào không có nhà. Mẹ của Trương Đào vừa thấy người hòa giải, lập tức nói không quen biết rồi quay đầu bỏ đi. Con cha của Trương Đào thì mắng người đàn ông vô dụng. Ngay cả vợ cũng không cần anh ta nữa. Thằng cha này không cần cô ấy nữa. Bây giờ có ý gì đây? Thằng cha này không cần cô ấy nữa rồi. Dù cô ấy không muốn thì cũng phải để tôi giải quyết mấy chuyện này. Cô ấy không muốn, mấy người còn muốn làm gì? Ông có tin là tôi đánh ông một trận không? Mày dám dọa tao ở đây à? Đấy, thì sao? Đây ma mày, giỏi thì vào. Khi hai người sắp đánh nhau, người hòa giải vội vàng ngăn lại, rồi mới phát hiện ra có sự hiểu lầm. Hóa ra ban đầu, người vợ đã dụ dỗ Trương Đào tự nhận mình là mẹ đơn thân đã ly hôn, có một đứa con. Vì Trương Đào đã độc thân suốt 35 năm, bố mẹ anh ta mong có cháu bé, nên ra sức vun đắp cho hai người. Giờ biết mình bị người vợ lừa, họ cũng nói sẽ không để con trai tiếp tục qua lại với cô ta. Thấy gia đình Trương Đào cũng là nạn nhân, người đàn ông cũng không tiện nổi giận thêm, chỉ có thể liên tục gọi điện cho vợ. Một thời gian sau, người vợ cuối cùng cũng nghe điện thoại. Sau khi kết nối, người vợ nói rằng cô không giải thích gì cả, chỉ cần người đàn ông đồng ý ly hôn, cô sẽ chịu gặp mặt một lần. Nhưng đến giờ hẹn gặp, vẫn không thấy bóng dáng người vợ. Trong lúc chờ đợi, nhân viên bên cạnh nói với người đàn ông rằng anh có thể giải quyết qua kiện tụng. Nhưng người đàn ông có phần mềm lòng. Thấy vậy, mẹ anh ta nói tâm trí người vợ hoàn toàn không ở đây. Kể từ khi cô ấy về làm dâu, thậm chí không hề cất quần áo vào tủ. Việc nhà trong gia đình, cô ấy thường không làm. Đó là hành vi của cô ấy. Kết hôn 7 năm, dù sao đồ đạc của cô ấy cũng không ở đây. Cô ấy rời đi rất gọn gàng. Tôi đoán là vậy. Cô ấy đã chuẩn bị từ lâu. Có chút như thế, nhưng chúng tôi không biết. Chúng tôi nghĩ rằng cô ấy là người thật thà. Không ngờ cô ấy làm chuyện không ai ngờ tới. Cuối cùng, người hòa giải cũng nhờ các mối quan hệ tìm được người vợ đang trốn tránh.
Vừa gặp, người đàn ông lập tức chất vấn, tại sao cô lại đối xử với anh như vậy? Người vợ bình tĩnh đáp, lúc đó quên làm biện pháp bảo vệ, hoàn toàn là một tai nạn, không thể trách cô. Sau đó, cô lại nói mình ngoại tình, toàn bộ là lỗi của người chồng. Kể từ khi họ có một đứa con, người chồng vì nuôi gia đình đã đi làm ở tỉnh xa, chỉ dịp lễ Tết mới về một lần. Người vợ nói cô ấy cô đơn như bị bỏ rơi. Nói xong, cô còn tủi thân khóc. Tiền thì anh ấy có gửi. Tôi thừa nhận anh ấy có gửi tiền. Cô đã sống ở đâu trong những năm qua? Sống ở đây. Từ khi mang thai 4 tháng, tôi đã sống ở đây cho đến khi con tôi được 4 tuổi. Vậy còn anh ấy, là chồng, anh ấy ở đâu? Anh ấy ở tỉnh xa. Anh ấy làm việc ở tỉnh xa à? Đúng vậy. Anh ấy có về thăm cô không? Thỉnh thoảng thôi. Năm trước hai người chúng tôi chỉ gặp nhau có 2 lần. Vậy là cô bắt đầu lại yêu người khác, đúng không? Tôi với anh ta không phải yêu đương gì. Chỉ là hai người, tôi và anh ta, chơi với nhau hợp. Rồi xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Đó là ngoài ý muốn sau khi hôm kia các người đến gây chuyện một phen. Rồi khi anh ta biết chuyện, ban đầu anh ta không biết. Khi biết chuyện này, anh ta nói gì? Anh ta nói, cô chưa ly hôn mà lại đi với tôi. Giờ tôi không cần cô nữa. Cô có nghĩ tới không? Tiền để cô và con sống là từ đâu mà có? Từ trên trời rơi xuống sao? Nhưng người đàn ông thực ra nghĩ rằng đợi con lớn thêm chút nữa sẽ đón vợ đi làm cùng. Nhưng người vợ lại không muốn. Lâu dần, rạn nứt giữa hai người càng lớn. Cũng trong lúc cô đơn đó, người vợ gặp Trương Đào. Khao khát được đồng hành, cô ấy lập tức rung động, lập tức nói dối trên mạng xã hội. Vì sợ chồng không chịu ly hôn, cô nghĩ cứ sinh con trước. Khi mọi chuyện đã rồi, người chồng chắc chắn sẽ đòi ly hôn. Nhưng do dù người chồng đã đề nghị ly hôn, hai người vẫn cãi nhau. Người đàn ông từ bỏ yêu cầu bồi thường tinh thần, chỉ yêu cầu người vợ trả tiền cấp dưỡng cho con. Ngoài đứa con trai nhỏ do ngoại tình, hai người còn có một đứa con trai lớn ruột thịt. Người đàn ông yêu cầu vợ trả 800 tệ mỗi tháng cấp dưỡng cho con trai lớn. Nhưng người vợ nói cô không có việc làm, không có nhiều tiền, muốn giảm một nửa. Cho đến khi người hòa giải rời đi cùng máy quay, hai người vẫn tranh cãi về vài trăm tệ cấp dưỡng. Đây gọi là thành ý sao? Có phải là thành ý không? Anh có yêu cầu gì thì cứ nói ra. Nếu anh nói ra điều gì mà tôi có thể chấp nhận thì tôi sẽ chấp nhận. Nhưng cô đã nói là không thể chấp nhận rồi. Tôi chỉ có một yêu cầu này thôi. Tiền trợ cấp nuôi con 800 tệ. Tiền nuôi con, tiền khám chữa bệnh, ăn uống, sinh hoạt. Anh nói là anh lo được thì cứ ôm con mà đi. 500 tệ. Anh nói 800 tệ thì tôi không thể chấp nhận. Trước hết, theo quy định luật hôn nhân của nhà nước, người vợ trong trường hợp trên đã vi phạm nghĩa vụ chung thủy. Theo quy định pháp luật liên quan, nếu ly hôn do ngoại tình hoặc chung sống như vợ chồng với người khác, bên vô tội có thể yêu cầu bên có tội bồi thường. Đồng thời, chúng ta cũng phải chú ý đến rằng mình là người phụ nữ muốn tiến đến hôn nhân để lập gia đình, thì người phụ nữ đó phải biết hôn nhân không chỉ đơn thuần là việc đăng ký kết hôn, mà nó còn bao gồm việc sống chung thực tế với người khác. Nếu sống chung lâu dài dưới danh nghĩa vợ chồng, thì khả năng tình huống này có thể bị xem là phạm tội kết hôn trái pháp luật, tức là trùng hôn. Nếu có liên quan đến hành vi phạm tội hình sự, tội trùng hôn thuộc loại án khởi tố theo yêu cầu của người bị hại, tức là án tự tố. Tất nhiên, theo quan điểm cá nhân của tôi, thì vừa có thể tự tố, cũng có thể công tố. Và câu chuyện hôm nay tạm dừng tại đây. Sau khi xem xong câu chuyện trên, mọi người có những ý kiến gì? Hãy để lại ở phần bình luận để mọi người cùng thảo luận. Mình là Lạc Lạc, hẹn gặp mọi người kỳ sau.